Có những mối đe dọa không đến từ tiếng súng, không xuất hiện trên bản tin nóng, không được tuyên bố bằng những bài phát biểu cứng rắn, nhưng chính chúng lại âm thầm thay đổi cán cân quyền lực của cả một khu vực. Trong khi thế giới đang dồn sự chú ý vào Trung Đông, vào Ukraine, vào căng thẳng tại eo biển Đài Loan, thì ở phía bên kia bán cầu, một diễn biến khác đang lặng lẽ hình thành. Một quốc gia từng chìm trong khủng hoảng kinh tế, từng bị coi là bên lề của trật tự toàn cầu, nay lại trở thành mắt xích chiến lược trong một cuộc chơi lớn hơn rất nhiều. Venezuela, một cái tên tưởng như xa xôi, nhưng lại đang được nhắc đến ngày càng nhiều trong các báo cáo an ninh của Hoa Kỳ. Vì sao Iran lại chọn Venezuela? Vì sao những chuyến bay bí ẩn, những lô hàng không khai báo và những dòng tiền không đi qua hệ thống quốc tế lại cùng lúc xuất hiện? Và quan trọng hơn cả, liệu đây có phải là bước đi đầu tiên trong một chiến lược đặt mũi giáo thẳng vào sau lưng nước Mỹ? Câu chuyện hôm nay không chỉ là về Iran hay Venezuela, mà là về cách quyền lực đang dịch chuyển trong im lặng và điều gì đang chờ đợi phía trước. Để hiểu vì sao Venezuela lại trở thành một mắt xích nguy hiểm trong bàn cờ toàn cầu hiện nay, chúng ta cần lùi lại một bước và nhìn vào bức tranh rộng hơn của trật tự thế giới sau năm 2020. Thế giới bước vào giai đoạn bất ổn kéo dài. Chiến tranh Ukraine làm lộ ra giới hạn sức mạnh của phương Tây. Trung Đông liên tục bốc cháy với những điểm nóng mới. Trung quốc gia tăng ảnh hưởng nhưng tránh đối đầu trực diện. Còn Hoa Kỳ, dù vẫn là siêu cường số 1, lại bị kéo căng trên quá nhiều mặt trận cùng lúc. Trong bối cảnh đó, Iran nổi lên như một quốc gia không chấp nhận bị giam trong vòng cấm vận. Thay vì đối đầu trực tiếp, Tehran chọn con đường khác, mở rộng ảnh hưởng thông qua mạng lưới, qua các đối tác, qua những điểm đặt chân mà đối thủ khó ngờ tới. Venezuela xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ. Về địa lý, đây là quốc gia nằm ngay sát sân sau của Hoa Kỳ. Về chính trị, chính quyền Maduro bị cô lập, thiếu đồng minh thực sự. Về kinh tế, đất nước này kiệt quệ vì trừng phạt, lạm phát, sụp đổ hạ tầng năng lượng. Về an ninh, họ cần một điểm tựa để tồn tại. Iran nhìn thấy tất cả những điều đó. Từ nhiều năm trước, mối quan hệ Tehran, Caracas đã được xây dựng trên nền tảng chống phương Tây. Nhưng sau năm 2020, mối quan hệ này chuyển sang một giai đoạn hoàn toàn khác, thực dụng hơn, kín đáo hơn và mang tính quân sự rõ rệt hơn. Trong khi thế giới tập trung vào dầu mỏ, Iran âm thầm đưa kỹ sư, chuyên gia và thiết bị vào Venezuela. Trong khi dư luận nói về khủng hoảng nhiên liệu, các chuyến bay không thường lệ bắt đầu xuất hiện. Trong khi Mỹ bận rộn với các hồ sơ Ukraine và Trung Đông, một hành lang hậu cần mới đang hình thành ngay tại Tây bán cầu. Điểm đáng chú ý là tất cả diễn ra mà không cần một tuyên bố chính thức nào, không hiệp ước quân sự, không căn cứ mang cờ Iran, không sự hiện diện công khai của binh lính. Thay vào đó là mô hình vùng xám, nơi ranh giới giữa dân sự và quân sự bị làm mờ một cách có chủ ý. Venezuela trở thành nơi lý tưởng cho mô hình này. Hạ tầng yếu kém khiến việc kiểm soát lỏng lẻo, hệ thống tài chính bị cô lập tạo điều kiện cho các giao dịch ngoài luồng. Chính quyền cần sự hậu thuẫn nên sẵn sàng nhắm mắt làm ngơ. Trong khi đó, Iran lại có quá nhiều kinh nghiệm trong việc vận hành mạng lưới ngầm. Từ Trung Đông sang châu Phi, từ Liban sang Yemen, Tehran đã chứng minh họ không cần căn cứ quân sự kiểu Mỹ để tạo ảnh hưởng. Vấn đề nằm ở chỗ Venezuela không giống những nơi kia. Đây là khu vực mà Hoa Kỳ luôn coi là vùng ảnh hưởng trực tiếp, là không gian chiến lược mà Washington chưa từng nghĩ sẽ bị thách thức nghiêm trọng. Và chính sự chủ quan đó đã mở ra khe hở. Trong nhiều năm, Washington tập trung vào các mối đe dọa xa xôi, trong khi một cấu trúc mới đang hình thành ngay sát biên giới của mình. Không ồn ào, không phô trương, nhưng đủ bền để tồn tại lâu dài. Điều đáng lo ngại nhất là mọi yếu tố đều hội tụ đúng thời điểm. Iran cần phá thế bao vây, Venezuela cần bảo trợ, Nga cần phân tán áp lực từ Ukraine, Trung Quốc cần một đối trọng chiến lược ở Tây bán cầu. Và khi các lợi ích đó giao nhau, một ván cờ mới bắt đầu. Nhưng tất cả những gì chúng ta vừa thấy mới chỉ là bề mặt. Những gì thực sự khiến giới tình báo lo ngại nằm ở bước tiếp theo. Bởi từ hợp tác kinh tế, Iran đã bắt đầu chuyển sang một cấp độ hoàn toàn khác. Một nước đi không còn mang tính phòng thủ, mà mang dáng dấp của một chiến lược tấn công dài hạn. Nếu phần trước cho thấy vì sao Venezuela trở thành điểm tựa chiến lược, thì ở phần này, câu hỏi quan trọng hơn cần được trả lời là Iran thực sự đang làm gì tại đây, và họ được lợi gì từ nước đi này. Bởi mọi hành động địa chính trị đều không diễn ra ngẫu nhiên, nó luôn đi kèm với một loss lợi ích rất cụ thể. Điểm then chốt đầu tiên nằm ở việc Iran không triển khai quân đội theo cách truyền thống. Họ không dựng căn cứ mang cờ Iran, không đưa binh sĩ công khai, không ký hiệp ước phòng thủ. Thay vào đó, Tehran chọn một con đường tinh vi hơn nhiều, xây dựng năng lực tại chỗ thông qua công nghệ, hậu cần và con người. Việc thiết lập dây chuyền UAV tại Venezuela là minh chứng rõ ràng nhất. Đây không phải là hành động mang tính biểu tượng, mà là một bước đi chiến lược có tính toán. UAV, đặc biệt là dòng SAT, đã chứng minh hiệu quả tại chiến trường Ukraine. Chúng rẻ, khó đánh chặn, dễ triển khai và đặc biệt phù hợp với chiến tranh phi đối xứng. Khi được sản xuất ngay tại Tây bán cầu, chúng không chỉ là vũ khí, mà là một thông điệp. Thông điệp rằng Iran không còn bị giới hạn bởi khoảng cách địa lý. Quan trọng hơn, việc sản xuất tại chỗ giúp Iran tránh được hai rào cản lớn nhất, cấm vận và kiểm soát vận chuyển quốc tế. Nhưng UAV chỉ là phần nổi. Điều đáng chú ý hơn nằm ở cách Iran vận hành hệ thống tài chính và hậu cần song song. Thay vì giao dịch qua đồng đô la, họ sử dụng vàng. Thay vì xuất khẩu trực tiếp, họ trung chuyển qua nước thứ ba. Thay vì vận tải quân sự, họ dùng đường bay dân sự. Đây chính là mô hình chiến tranh trong vùng xám
nơi không có ranh giới rõ ràng giữa hòa bình và xung đột. Và Venezuela là môi trường lý tưởng cho mô hình này tồn tại. Chính quyền Maduro cần ngoại tệ, cần dầu đổi lấy công nghệ, cần sự bảo trợ chính trị. Đổi lại, họ sẵn sàng làm ngơ trước những hoạt động mà một quốc gia bình thường sẽ không chấp nhận. Iran thì đạt được nhiều hơn thế. Họ có một điểm chung chuyển sát lãnh thổ Mỹ, họ có không gian thử nghiệm cho các mô hình hậu cần mới. Họ có khả năng mở rộng mạng lưới ảnh hưởng của Hezbollah ra ngoài Trung Đông. Và điều này dẫn đến một bước ngoặt quan trọng. Lần đầu tiên, một tổ chức từng chỉ hoạt động quanh Israel và Lovan lại có dấu hiệu bám rễ tại Tây bán cầu, không phải bằng vũ lực mà bằng tài chính, hộ chiếu, doanh nghiệp bình phong và mạng lưới quan hệ. Đây là điều khiến giới tình báo phương Tây đặc biệt lo ngại, bởi một khi hệ thống này hoàn thiện, nó sẽ tạo ra một vùng mờ pháp lý, nơi mọi hoạt động đều có thể phủ nhận trách nhiệm, không ai tấn công trực tiếp, không ai tuyên bố chiến tranh, nhưng áp lực chiến lược vẫn được duy trì liên tục. Ở góc độ rộng hơn, nước đi của Iran còn mang ý nghĩa lớn hơn thế. Nó giúp phân tán sự chú ý của Hoa Kỳ, buộc Washington phải tính toán thêm một mặt trận tiềm tàng, làm suy yếu khả năng tập trung vào Trung Đông hay Đông Âu. Và trong ván cờ này, Iran không hề đơn độc. Nga hưởng lợi khi Mỹ bị kéo căng, Trung Quốc hưởng lợi khi trật tự do Mỹ dẫn dắt bị xói mòn, Venezuela hưởng lợi khi có chỗ dựa sinh tồn. Một liên kết lợi ích lỏng lẻo nhưng đủ chặt để tồn tại. Điều nguy hiểm nhất là tất cả những bước đi đó đều nằm dưới ngưỡng kích hoạt phản ứng quân sự trực tiếp, không đủ để gây chiến, nhưng đủ để làm thay đổi cán cân. Và khi mọi thứ diễn ra trong vùng xám, người nắm lợi thế không phải kẻ mạnh nhất mà là kẻ kiên nhẫn nhất. Nhưng câu hỏi lớn vẫn còn ở phía trước. Điều gì sẽ xảy ra nếu mạng lưới này hoàn tất? Nếu Iran không chỉ dừng ở UAV mà tiến thêm một bước nữa? Và nếu Venezuela thực sự trở thành bàn đạp chiến lược lâu dài? Câu trả lời nằm ở hệ quả mà thế giới sẽ phải đối mặt trong thời gian tới. Nếu hai phần trước cho thấy cách Iran từng bước đặt chân vào Tây bán cầu, thì ở phần này, điều quan trọng hơn là nhìn xa hơn. Điều gì sẽ xảy ra nếu chiến lược đó tiếp tục vận hành trơn tru? Bởi trong địa chính trị, nguy hiểm nhất không phải là hành động trước mắt, mà là quán tính của một xu thế. Trước hết, cần nhìn thẳng vào một thực tế. Hoa Kỳ chưa từng phải đối mặt với một đối thủ có khả năng gây áp lực chiến lược ngay sát lãnh thổ như hiện nay, trong khi vẫn duy trì được lớp vỏ không đối đầu trực tiếp. Trong suốt thời kỳ chiến tranh lạnh, mối đe dọa lớn nhất đến từ Liên Xô luôn nằm ở bên kia đại dương. Còn ngày nay, khoảng cách địa lý đó đang bị thu hẹp lại một cách đáng kể. Nếu Iran hoàn tất được mạng lưới hậu cần tại Venezuela, điều đó đồng nghĩa với việc Washington sẽ phải tính đến một kịch bản hoàn toàn mới, không còn độc quyền kiểm soát Tây bán cầu. Và đây chính là sự thay đổi mang tính bước ngoặt, bởi một khi sân sau không còn an toàn tuyệt đối, toàn bộ học thuyết chiến lược của Mỹ buộc phải điều chỉnh. Nguồn lực bị phân tán, ưu tiên bị chia nhỏ, khả năng phản ứng nhanh bị suy giảm. Trong khi đó, Iran lại đạt được một điều mà họ chưa từng có trước đây: đòn bẩy chiến lược ngoài Trung Đông. Không cần đối đầu trực diện với Israel, không cần chạm trán hải quân Mỹ, chỉ cần duy trì một điểm tựa ổn định ở Tây bán cầu, Tehran đã buộc đối thủ phải dè chừng. Về phía Venezuela, vai trò của quốc gia này cũng đang thay đổi một cách căn bản. Từ một nền kinh tế bên bờ sụp đổ, Venezuela đang trở thành một mắt xích trong mạng lưới địa chính trị toàn cầu, không phải bằng sức mạnh quân sự, mà bằng vị trí và sự sẵn sàng tham gia vào cuộc chơi của các cường quốc. Đây là một bước chuyển nguy hiểm, bởi khi một quốc gia yếu trở thành điểm trung chuyển chiến lược, họ sẽ đánh mất khả năng tự chủ. Mọi quyết định lớn không còn xuất phát từ lợi ích dân tộc, mà từ nhu cầu sinh tồn của chế độ. Và khi đó, đất nước ấy trở thành bàn cờ, chứ không còn là người chơi. Ở tầm rộng hơn, sự dịch chuyển này phản ánh một xu hướng đáng chú ý của thế giới hiện đại. Chiến tranh không còn cần tuyên bố, quyền lực không còn cần phô trương, ảnh hưởng được xây dựng bằng mạng lưới, không phải bằng súng ống. Nga hiểu điều đó, Trung Quốc hiểu điều đó, và Iran đang vận dụng nó một cách rất kiên nhẫn. Ba quốc gia này không cần đánh bại Hoa Kỳ, họ chỉ cần khiến Mỹ không thể tập trung toàn lực vào bất kỳ mặt trận nào. Đó chính là bản chất của chiến tranh chiến lược trong thế kỷ 21. Nếu xu hướng này tiếp tục, thế giới sẽ bước vào một giai đoạn mới, nơi các đường ranh quyền lực trở nên mờ nhạt hơn bao giờ hết. Không còn ranh giới rõ ràng giữa hòa bình và xung đột, không còn chiến tuyến cố định, chỉ còn những điểm nóng âm ỉ chờ bùng phát. Và trong bức tranh đó, Venezuela không còn là một quốc gia đơn lẻ, nó là biểu tượng của cách mà các cường quốc đang tái định hình trật tự toàn cầu bằng những nước đi âm thầm nhưng đầy tính toán. Điều đáng suy ngẫm nhất là tất cả những gì đang diễn ra không phải là ngẫu nhiên. Chúng là kết quả của một quá trình tích lũy lâu dài, được chuẩn bị từng bước trong nhiều năm. Và khi thế giới nhận ra toàn bộ bức tranh, có thể mọi thứ đã đi quá xa để quay đầu. Khi nhìn lại toàn bộ bức tranh, có một điều trở nên rất rõ ràng. Câu chuyện Venezuela không đơn thuần là câu chuyện của một quốc gia đang khủng hoảng. Nó cũng không chỉ là câu chuyện về Iran hay về những lô hàng bí mật, những chuyến bay không khai báo. Đây là câu chuyện về cách quyền lực đang được tái cấu trúc trong thế kỷ 21. Trong thế giới ngày nay, chiến tranh không còn cần tiếng súng mở màn. Quyền lực không còn thể hiện bằng số lượng tàu sân bay hay căn cứ quân sự, mà được xây dựng bằng mạng lưới, bằng ảnh hưởng, bằng những mắt xích tưởng như vô hại nhưng liên kết với nhau thành một hệ thống hoàn chỉnh. Iran hiểu rất rõ điều đó. Họ không tìm cách đối đầu trực diện với Hoa Kỳ. Họ không cần đánh bại Mỹ. Họ chỉ cần khiến Washington phải phân tâm, phải dè chừng, phải tính toán lại từng bước đi. Venezuela, trong bức tranh ấy,
trở thành một quân cờ lý tưởng, vị trí đủ gần, chính trị đủ yếu và hoàn cảnh đủ khó khăn để sẵn sàng đánh đổi. Còn với Hoa Kỳ, đây là một thách thức hoàn toàn mới, không phải vì sức mạnh quân sự của Iran vượt trội, mà vì lần đầu tiên, thế giới không còn vận hành theo những đường biên rõ ràng như trước, không còn chiến tuyến đông, tây rạch ròi, không còn kẻ thù đứng đối diện công khai, chỉ còn những vùng xám, nơi mọi hành động đều có thể phủ nhận trách nhiệm. Điều nguy hiểm nhất không nằm ở việc Iran có bao nhiêu UAV hay bao nhiêu uranium, mà nằm ở việc họ đã tìm ra cách tồn tại và mở rộng ảnh hưởng trong một trật tự do chính phương Tây tạo ra. Và khi một quốc gia học được cách chơi cuộc chơi đó, những quốc gia khác sẽ làm theo. Đó là lý do vì sao Venezuela không phải là điểm kết thúc, nó chỉ là một dấu mốc, một lời cảnh báo rằng thế giới đang bước sang giai đoạn mà sức mạnh không còn được đo bằng quân số, mà bằng khả năng vận hành mạng lưới quyền lực. Trong bối cảnh ấy, điều quan trọng nhất không phải là đứng về phe nào, mà là hiểu rõ thế cục đang vận động ra sao. Bởi chỉ khi hiểu được cuộc chơi, người ta mới không trở thành quân cờ trong tay kẻ khác. Và đó cũng chính là lý do kênh Sức mạnh thế giới tồn tại, không để kích động, không để gieo sợ hãi, mà để cùng bạn nhìn rõ hơn những chuyển động lớn đang định hình tương lai. Nếu bạn thấy những phân tích này có giá trị, hãy chia sẻ góc nhìn của mình ở phần bình luận. Và đừng quên theo dõi Sức mạnh thế giới để tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trong những câu chuyện tiếp theo, nơi quyền lực không được nói ra, nhưng luôn hiện diện.